cua nước ven sông. Cua đùa. Tức là cái con đò nhỏ này em đềm cua, cua là mình kèo cua này, cua nước ven sông nè. Cái này là chín nè, còn cái này là nước ngọt á. Không, cái này là rối nước, đi rối nước á. Rồi rồi, con đọc lại. Quê hương là con diều biết, chiều chiều con thả trên đồng. Quê hương là con đò nhỏ, êm đềm khu nước ven sông. Rồi, giỏi, đọc lại. Đọc lại cho nó thuộc. Chú sẽ không bị vấp. Trời ơi, không có đọc.